Phần 1. Mở đầu bí ẩn trên núi chết. Xin chào các bạn của Paranormal World, thế giới siêu nhiên, nơi chúng ta không ngừng tìm kiếm và vén màn những bí ẩn rùng rợn nhất, những câu chuyện mà khoa học chưa thể lý giải, những sự kiện đã ám ảnh nhân loại qua nhiều thập kỷ. Hôm nay, chúng ta sẽ đưa bạn đến một nơi mà cái tên của nó đã tự thân là một điềm báo, dãy núi Uran hùng vĩ nhưng khắc nghiệt của Nga, và một địa danh đặc biệt, nơi được gọi là Kholatsia, hay núi chết theo ngôn ngữ của người Mansi bản địa. Chính tại nơi đây, vào mùa đông năm 1959, một trong những bí ẩn ghê rợn nhất của thế kỷ 20 đã xảy ra. Một câu chuyện lạnh sống lưng đã làm đau đầu các nhà điều tra, các nhà khoa học, và cả những người yêu thích huyền bí trên khắp thế giới trong suốt hơn 60 năm qua. Nó được biết đến với cái tên sự kiện Dyatlov Pass. Hãy cùng quay ngược thời gian, trở về khoảnh khắc định mệnh đó. Đó là những ngày đầu tháng Giêng năm 1959, khi đất nước Liên Xô vẫn còn chìm trong cái lạnh thấu xương của mùa đông. Một nhóm gồm 9 nhà leo núi trượt tuyết dày dặn kinh nghiệm, những sinh viên nhiệt huyết và đầy hoài bão của Viện Bách khoa Uran đã tập hợp lại. Dưới sự dẫn dắt của chàng trai trẻ Igor Dyatlov, 23 tuổi, một người đã có kinh nghiệm chinh phục nhiều đỉnh núi khắc nghiệt. Nhóm của họ bao gồm 8 chàng trai và 2 cô gái. Tất cả đều là những cá nhân khỏe mạnh, có sức bền bỉ phi thường. Và trên hết, họ tràn đầy niềm lạc quan, khao khát được thử thách bản thân mình. Mục tiêu của họ là một chuyến đi đầy tham vọng, chinh phục đỉnh núi Ototen, một ngọn núi cao ngất, ẩn mình sâu trong vùng hoang dã hẻo lánh của dãy Uran. Đó là một chặng đường được đánh giá là cấp độ 3, cấp độ khó nhất theo thang điểm của Liên Xô lúc bấy giờ. Đòi hỏi kỹ năng, kinh nghiệm và tinh thần thép. Họ đã chuẩn bị kỹ lưỡng cho chuyến đi này, mang theo đầy đủ thiết bị, lương thực, và quan trọng hơn cả là một ý chí sắt đá để vượt qua mọi thử thách của thiên nhiên. Hành trình của họ bắt đầu tương đối suôn sẻ. Những ngày đầu, họ di chuyển bằng tàu hỏa, xe tải, rồi tự mình trượt tuyết vượt qua những cánh rừng tuyết trắng xóa. Nhật ký của các thành viên cùng với những bức ảnh mà họ chụp được vẽ nên một bức tranh về một nhóm bạn trẻ đầy nhiệt huyết, cười đùa vui vẻ, ca hát và tận hưởng từng khoảnh khắc của chuyến phiêu lưu. Họ ghi lại cảnh đẹp của núi rừng, những bữa ăn ấm cúng quanh lửa trại, và cả những thử thách nhỏ mà họ vượt qua. Mọi thứ dường như đang diễn ra đúng kế hoạch. Tuy nhiên, vào ngày 28 tháng 1, một thành viên trong nhóm, Yuri Iudin, đã phải bỏ cuộc. Anh bị đau thần kinh tọa nghiêm trọng và buộc phải quay trở lại, vì không thể tiếp tục hành trình. Lúc đó, không ai trong số họ có thể ngờ rằng quyết định đau lòng đó lại chính là điều đã cứu mạng Yuri Iudin. Anh là người duy nhất sống sót trong số 10 người bắt đầu chuyến đi định mệnh này. Và thế là 9 người còn lại tiếp tục hành trình. Họ đẩy nhanh tốc độ, quyết tâm chinh phục đỉnh Ototen. Theo kế hoạch ban đầu, họ phải liên lạc về căn cứ từ ngày 12 tháng 2. Nhưng ngày 12 trôi qua, rồi ngày 13, 14. Vẫn không một tin tức nào từ nhóm của Dyatlov. Lúc đầu, các nhà chức trách không quá lo lắng, vì những chuyến đi như vậy thường có thể bị chậm trễ do điều kiện thời tiết hoặc địa hình khắc nghiệt. Nhưng khi thời gian trôi đi và sự im lặng kéo dài, một cảm giác bất an bắt đầu bao trùm. Cuối cùng, vào ngày 20 tháng 2, một đội tìm kiếm và cứu hộ quy mô lớn đã được cử đi, bao gồm các tình nguyện viên, quân đội và máy bay. Họ cẩn thận theo dõi dấu vết của nhóm Dyatlov, men theo con đường đã được ghi lại trong nhật ký của họ. Và rồi, vào ngày 26 tháng 2, đội tìm kiếm đã phát hiện ra điều đầu tiên. Một thứ khiến họ lạnh sống lưng, đó là chiếc lều bị bỏ lại của nhóm Dyatlov, nằm trên sườn núi Kholatsia, chính cái tên núi chết mà chúng ta đã nhắc đến. Chiếc lều đã bị tuyết phủ một phần, nhưng điều đáng sợ nhất là cách nó bị hư hại. Không phải do bị gió bão giật đổ, cũng không phải do bị động vật tấn công từ bên ngoài. Chiếc lều bị rạch nát từ bên trong, một cách vội vã, dứt khoát. Bên trong lều, mọi thứ đều còn nguyên vẹn. Giày dép của họ, áo khoác ấm áp, lương thực, ba lô,
và cả những cuốn nhật ký. Rõ ràng là những người trong lều đã bỏ chạy ra ngoài một cách cực kỳ đột ngột, không kịp mang theo bất cứ thứ gì có giá trị, kể cả những thứ thiết yếu để sống sót trong cái lạnh âm 30 độ C của vùng núi Uran. Điều gì có thể khiến 9 người leo núi dày dặn kinh nghiệm trong đêm đông giá rét lại hoảng loạn đến mức lao ra khỏi lều mà không kịp mặc quần áo? Và rồi, những phát hiện tiếp theo còn kinh hoàng hơn. Cách chiếc lều khoảng 500 mét, dưới một cây tuyết tùng lớn bị bao phủ bởi tuyết, đội tìm kiếm đã tìm thấy 2 thi thể đầu tiên. Đó là Yuri Krivonischenko và Yuri Dorozhenko. Cả hai gần như khỏa thân, chỉ mặc đồ lót, và tay chân có dấu hiệu bị bỏng rát. Cây tuyết tùng phía trên họ có nhiều cành bị gãy, cao tới 5 mét, cho thấy ai đó đã cố gắng trèo lên trong tuyệt vọng. Phải chăng họ đang cố gắng trốn tránh thứ gì đó, hay tìm kiếm một sự giúp đỡ không tưởng? Không lâu sau đó, 3 thi thể khác được tìm thấy rải rác trên sườn núi, dường như đang cố gắng quay về lều. Đó là chính Igor Dyatlov, trưởng nhóm, Zinaida Komogorova và Rustem Slobodin. Họ đều tử vong vì hạ thân nhiệt nghiêm trọng, một cái chết từ từ và đau đớn trong cái lạnh cắt da cắt thịt. Tuy nhiên, những thi thể được tìm thấy muộn hơn, vào tháng 5 khi tuyết tan, mới thực sự khiến vụ án trở thành một bí ẩn không thể giải thích. 4 thành viên còn lại Lyudmila Dubinina, Semyon Zolotaryov, Nikolai Thibu, Brikno và Alexander Kolevatov được tìm thấy trong một khe núi sâu, cách đó vài trăm mét. Và những chấn thương trên người họ đã đẩy vụ án lên một tầm cao mới của sự rùng rợn. Nikolai Thibu, Brikno có vết nứt hộp sọ nghiêm trọng. Semyon Zolotaryov và Lyudmila Dubinina đều bị gãy xương sườn một cách khủng khiếp, như thể bị một lực nén cực mạnh tác động. Nhưng điều khiến mọi người rùng mình nhất là tình trạng của Lyudmila Dubinina. Lưỡi của cô đã biến mất cùng với mắt, một phần môi và mô mặt. Không có dấu hiệu nào cho thấy một cuộc chiến hay vật lộn giữa con người. Các chấn thương của họ được mô tả là gây ra bởi một lực lớn, tương tự như một vụ tai nạn ô tô. Một lực mạnh đến nỗi có thể khiến xương sườn bị gãy nhưng không làm rách ra bên ngoài. Thêm vào đó, điều tra còn phát hiện một chi tiết kỳ lạ khác. Quần áo của một số nạn nhân, đặc biệt là chiếc quần của Krivonischenko và chiếc áo len của Komogorova, có dấu hiệu nhiễm phóng xạ nhẹ. Từ đâu mà có phóng xạ trên quần áo của họ? Khi khám nghiệm thi thể, các nhà điều tra ban đầu đưa ra kết luận rằng nhóm đã chết do một lực tự nhiên không thể vượt qua. Một kết luận quá mơ hồ, không thể làm thỏa mãn bất kỳ ai. Bởi vì tất cả những chi tiết này đã vẽ nên một bức tranh hoàn toàn khác. Một sự kiện nằm ngoài mọi logic thông thường. Tại sao họ lại bỏ lều trong đêm đông giá rét, chỉ mặc đồ lót? Điều gì đã gây ra những chấn thương kinh hoàng không rõ nguyên nhân? Và tại sao một số quần áo lại nhiễm phóng xạ? Sự kiện Dyatlov Pass không chỉ là một thảm kịch. Nó là một chuỗi những câu hỏi không có lời giải. Một bí ẩn đã thách thức khoa học và con người suốt nhiều thập kỷ. Nó đã trở thành một biểu tượng của những điều chưa biết. Những hiện tượng siêu nhiên có thể tồn tại trong thế giới của chúng ta. Vậy, điều gì đã thực sự xảy ra trên núi chết vào đêm định mệnh đó? Cuộc hành trình định mệnh và phát hiện rùng rợn. Chúng ta đã cùng nhau nhìn lại những ký ức kinh hoàng và những phát hiện đầy thách thức từ những ngày đầu tiên. Giờ đây, đã đến lúc đi sâu vào các giả thuyết, đặc biệt là giả thuyết được chấp nhận rộng rãi nhất trong cộng đồng khoa học, nhưng vẫn còn đó những câu hỏi chưa có lời giải đáp. Phải chăng kẻ gây ra vụ nổ siêu nhiên này chỉ là một khối đá băng đơn thuần từ vũ trụ? Liệu có phải một vật thể ngoài không gian đã nổ tung trên bầu trời, biến mất không dấu vết, hay còn ẩn chứa điều gì đó phức tạp hơn rất nhiều? Chúng ta sẽ cùng nhau phân tích giả thuyết thiên thạch, một giả thuyết tưởng chừng như đã có lời giải, nhưng khi nhìn sâu vào, vẫn còn rất nhiều điều bí ẩn. Liệu nó có phải là câu trả lời cuối cùng, hay chỉ là một lớp màn che phủ cho một sự thật siêu nhiên nào đó? Phần 2. Giải mã bí ẩn các giả thuyết khoa học. Chúng ta đã cùng nhau chứng kiến những phát hiện rùng rợn và những câu hỏi không lời giải từ đêm định mệnh trên núi chết. Giờ đây, đã đến lúc chúng ta đi sâu vào những nỗ lực của con người để lý giải điều bất thường này. Trong suốt hơn 6 thập kỷ qua,
Các nhà khoa học và điều tra viên đã đưa ra nhiều giả thuyết, từ những lý giải dựa trên khoa học cho đến những suy đoán táo bạo, vượt ngoài tầm hiểu biết thông thường. Hãy bắt đầu với những giả thuyết có cơ sở khoa học nhất. Những giả thuyết này đã và đang được cộng đồng chính thống xem xét. Nhưng liệu chúng có thực sự giải thích được tất cả những chi tiết kỳ lạ? Đầu tiên, và cũng là giả thuyết được chấp nhận rộng rãi nhất trong những năm gần đây, là giả thuyết tuyết lở, hay chính xác hơn là tuyết lở dạng phiến, Slab Avalanche Theory. Ý tưởng này đã được các nhà điều tra Nga và cả một số nhà khoa học độc lập ủng hộ mạnh mẽ. Theo giả thuyết này, một lớp tuyết cứng, dày, gọi là phiến tuyết, đã trượt xuống sườn núi, đè lên chiếc lều của nhóm Dyatlov khi họ đang ngủ say bên trong. Nếu điều này xảy ra, nó có thể giải thích được một số chi tiết cực kỳ quan trọng. Thứ nhất, việc chiếc lều bị rạch nát từ bên trong. Áp lực đột ngột từ tuyết lở có thể đã khiến họ phải dùng dao rạch lều để thoát thân trong hoảng loạn. Thứ hai, tình trạng bỏ chạy ra ngoài không kịp mặc quần áo trong đêm đông giá rét. Khi bị chôn vùi trong tuyết và đối mặt với nguy hiểm tức thì, phản ứng tự nhiên là phải thoát ra nhanh nhất có thể. Thứ ba, giả thuyết này cũng có thể lý giải được các chấn thương xương nghiêm trọng của một số thành viên, như gãy xương sườn của Dubinina và Zolotaryov, hay chấn thương sọ não của Thibaut Brigno. Áp lực của khối tuyết khổng lồ có thể gây ra những chấn thương tương tự như một vụ va chạm mạnh. Tuy nhiên, dù được ủng hộ bởi các cơ quan chính phủ, giả thuyết tuyết lở vẫn gặp phải nhiều điểm yếu và câu hỏi còn bỏ ngỏ. Địa hình không lý tưởng, những người hoài nghi lập luận rằng sườn núi Kholatsia nơi nhóm Dyatlov cắm trại không quá dốc, chỉ khoảng 15 đến 20 độ. Nó không phải là một địa điểm lý tưởng để dễ dàng xảy ra một vụ tuyết lở lớn, bất ngờ gây sập lều. Thường thì tuyết lở nghiêm trọng xảy ra ở những sườn núi có độ dốc cao hơn. Thiếu bằng chứng vật lý, các cuộc điều tra không tìm thấy bằng chứng rõ ràng về một khối lượng tuyết khổng lồ đã trượt xuống và che phủ khu vực lều, hay một vệt trượt tuyết điển hình nào kéo dài trên sườn núi. Không có dấu hiệu của tuyết bị nén chặt hay tàn tích tuyết lở lớn tại hiện trường. Mức độ và tính chất chấn thương. Dù tuyết lở có thể gây chấn thương nghiêm trọng, nhưng việc mất lưỡi và mắt của Lyudmila Dubinina vẫn là một điều cực kỳ khó hiểu. Nó không phù hợp với những chấn thương thông thường do tuyết lở gây ra. Liệu có một yếu tố khác đã tác động lên những nạn nhân này sau khi vụ tuyết lở được cho là đã xảy ra? Hành vi sau đó, nếu là tuyết lở, tại sao nhóm không cố gắng quay lại lều để lấy quần áo, đồ dùng sau khi thoát ra? Tại sao những dấu chân trên tuyết cho thấy họ đi bộ khá bình tĩnh ra xa, chứ không phải chạy hỗn loạn, và lại không mang giày dép trên một địa hình đầy tuyết và đá? Điều này mâu thuẫn với bản năng sinh tồn cơ bản của con người. Một giả thuyết khoa học khác, được gọi là giả thuyết gió katabatic và sóng hạ âm, infrasound theory. Giả thuyết này tập trung vào yếu tố tâm lý và sinh lý. Gió katabatic là loại gió lạnh, dày đặc, di chuyển xuống dốc từ các vùng núi cao. Một số nhà nghiên cứu tin rằng khi loại gió này thổi qua địa hình cụ thể của núi Kholatsia, nó có thể tạo ra sóng hạ âm. Tần số âm thanh quá thấp để tai người nghe thấy, nhưng lại có khả năng gây ra những hiệu ứng đáng sợ lên cơ thể và tâm trí con người. Sóng hạ âm được biết là có thể gây ra cảm giác lo lắng, sợ hãi, hoảng loạn tột độ, buồn nôn, chóng mặt, rối loạn tâm thần và thậm chí là ảo giác. Giả thuyết này lập luận rằng nhóm Dyatlov có thể đã bị ảnh hưởng bởi những sóng hạ âm này khi đang ngủ trong lều. Điều đó đã khiến họ đột ngột tỉnh dậy trong trạng thái hoảng loạn không kiểm soát, buộc họ phải lao ra khỏi lều mà không hiểu lý do thực sự. Một hành vi phi lý nhưng lại có thể được giải thích bằng một hiện tượng tự nhiên. Điểm mạnh của giả thuyết này là nó có thể giải thích được hành vi bỏ chạy đầy hoảng loạn và dường như không lý do của nhóm. Đồng thời, nó cũng không cần đến sự can thiệp từ bên ngoài hay những yếu tố siêu nhiên. Tuy nhiên, điểm yếu lớn nhất là nó không thể giải thích được các chấn thương vật lý nghiêm trọng mà một số thành viên phải chịu đựng. Sóng hạ âm không thể bẻ gãy xương sườn hay làm mất lưỡi. Hơn nữa, việc tạo ra sóng hạ âm đủ mạnh để gây tác động lớn đến con người đòi hỏi những điều kiện thời tiết và địa hình rất đặc biệt, và không có bằng chứng chắc chắn nào cho thấy điều kiện đó đã tồn tại vào đêm định mệnh ấy. Cuối cùng, chúng ta cũng cần nhắc đến giả thuyết hạ thân nhiệt và cởi đồ nghịch lý, paradoxical undressing.
Giả thuyết này cố gắng giải thích tình trạng một số thành viên gần như khỏa thân trong đêm đông giá rét. Theo các chuyên gia y tế, trong giai đoạn cuối của hạ thân nhiệt nghiêm trọng, khi cơ thể đã suy kiệt và các mạch máu giãn nở, nạn nhân có thể cảm thấy nóng bừng một cách ảo giác. Điều này khiến họ có hành vi cởi bỏ quần áo, làm tình trạng hạ thân nhiệt trở nên trầm trọng hơn và dẫn đến tử vong nhanh chóng. Điểm mạnh của giả thuyết này là nó có thể lý giải được việc một số thi thể được tìm thấy trong tình trạng thiếu quần áo. Tuy nhiên, nó lại không thể giải thích được việc lều bị rạch từ bên trong, hay những chấn thương nặng nề khác, đặc biệt là chấn thương sọ não và gãy xương sườn. Nó chỉ là một mảnh ghép nhỏ trong bức tranh lớn đầy bí ẩn này. Hơn nữa, nó cũng không giải thích được lý do ban đầu khiến họ phải rời khỏi lều trong hoảng loạn. Rõ ràng là không có giả thuyết khoa học nào trong số này có thể giải thích được tất cả những điều kỳ lạ xảy ra với nhóm Dyatlov. Mỗi giả thuyết đều có những điểm sáng và những lỗ hổng không thể bỏ qua. Chúng ta đang đứng trước một bức màn bí mật mà mỗi khi vén lên một góc, lại thấy một câu hỏi mới, phức tạp hơn. Liệu có phải có một sự kiện đơn lẻ nào đó gây ra tất cả? Hay là sự kết hợp của nhiều yếu tố tự nhiên cùng lúc tạo nên một cơn bão hoàn hảo của sự bất hạnh? Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu những lời giải thích khoa học này không đủ? Điều gì sẽ xảy ra nếu sự thật lại nằm ngoài những định luật vật lý, ngoài những gì chúng ta có thể hình dung? Phải chăng trên ngọn núi chết đó có một thế lực nào đó, một điều gì đó thuộc về thế giới siêu nhiên đã can thiệp vào số phận của nhóm Dyatlov? Giả thuyết siêu nhiên và âm mưu lời giải đáp từ thế giới khác. Chúng ta đã cùng nhau phân tích những lý giải khoa học về sự kiện Dyatlov Pass. Giờ đây, đã đến lúc chúng ta vượt ra ngoài giới hạn của những bằng chứng vật lý. Hãy bước vào một thế giới của những suy đoán táo bạo hơn, những câu chuyện thì thầm về những thế lực không giải thích được, và những giả thuyết âm mưu đã ám ảnh trí tưởng tượng của công chúng suốt nhiều thập kỷ. Phải chăng sự thật về Dyatlov Pass lại nằm trong tay của người ngoài hành tinh, những sinh vật huyền bí, hay một âm mưu được che đậy bởi chính phủ? Phần 3. Giả thuyết siêu nhiên và âm mưu lời giải đáp từ thế giới khác. Chúng ta đã cùng nhau phân tích những lý giải khoa học về sự kiện Dyatlov Pass. Nhưng như chúng ta đã thấy, không một giả thuyết nào có thể giải thích trọn vẹn tất cả những chi tiết kỳ lạ. Những câu hỏi lớn vẫn còn lơ lửng. Tại sao lại có những vết thương kinh hoàng không rõ nguồn gốc? Tại sao lại có dấu hiệu phóng xạ trên quần áo? Và điều gì đã khiến một nhóm leo núi kinh nghiệm lại bỏ chạy khỏi lều trong đêm đông giá rét mà không mang theo bất cứ thứ gì? Chính vì những lỗ hổng trong các lời giải thích khoa học mà cánh cửa đã mở ra cho vô số những giả thuyết khác. Những giả thuyết táo bạo hơn, thậm chí là hoang đường trong mắt nhiều người, nhưng lại vô cùng hấp dẫn đối với những ai tin vào điều bí ẩn. Những câu chuyện thì thầm về những thế lực không giải thích được, và những giả thuyết âm mưu đã ám ảnh trí tưởng tượng của công chúng suốt nhiều thập kỷ. Hãy bước vào thế giới đó cùng Paranormal World. Một trong những giả thuyết đầu tiên xuất hiện là về cuộc tấn công của người MANSI bản địa. Khu vực Dyatlov Pass nằm trên lãnh thổ truyền thống của người MANSI, một bộ tộc bản địa sống ẩn dật, tôn thờ thiên nhiên và có những niềm tin tâm linh sâu sắc. Ban đầu, các nhà điều tra nghi ngờ rằng nhóm Dyatlov có thể đã xâm phạm một khu vực linh thiêng và bị người MANSI tấn công để bảo vệ đất đai của họ. Các nhà điều tra đã thẩm vấn một số người MANSI địa phương. Tuy nhiên, họ không tìm thấy bất kỳ bằng chứng nào về sự tham gia của bộ tộc này. Không có dấu vết vật lộn hay dấu chân của nhiều người lạ quanh lều. Và các chấn thương trên thi thể cũng không phù hợp với loại vũ khí thông thường của người MANSI. Thậm chí, một số thi thể còn bị mất các cơ quan bên trong một cách sạch sẽ, không giống như vết thương do dao hoặc công cụ săn bắn. Người MANSI cũng rất hòa bình và hiếm khi tấn công người ngoài. Chính những chi tiết này đã khiến giả thuyết này bị loại bỏ khỏi danh sách chính thức. Tuy nhiên, đối với một số người, bóng tối của núi chết vẫn luôn gắn liền với những câu chuyện huyền bí của thổ dân nơi đây. Bỏ qua yếu tố con người, nhiều người bắt đầu nghĩ đến những thứ nằm ngoài trái đất. Giả thuyết UFO hay người ngoài hành tinh nhanh chóng trở thành một trong những lời giải thích phổ biến nhất trong cộng đồng đam mê siêu nhiên. Điểm mấu chốt để ủng hộ giả thuyết này chính là những chi tiết kỳ lạ không thể giải thích bằng khoa học thông thường. Các quả cầu lửa màu cam trên bầu trời,
Đáng chú ý, một nhóm leo núi khác cách đó khoảng 50 km đã báo cáo nhìn thấy những quả cầu lửa màu cam sáng chói hoặc ánh sáng lạ trên bầu trời vào đêm định mệnh đó, và cả vào những đêm trước đó nữa. Những mô tả này phù hợp với hình ảnh của các vật thể bay không xác định, UFO, di chuyển lặng lẽ nhưng tỏa ra ánh sáng chói lóa, gây ra nỗi sợ hãi tột độ. Liệu đó có phải là một cuộc chạm trán trực tiếp, hay một vụ thử nghiệm bí mật của người ngoài hành tinh? Chấn thương không thể giải thích. Vết thương của Lyudmila Dubinina, mất lưỡi, mắt, một phần môi và mô mặt, và Semyon Zolotaryov, chấn thương sọ não nghiêm trọng, gãy xương sườn như bị đâm nhưng không có vết thương bên ngoài, được cho là không giống với chấn thương do con người hay động vật gây ra. Một số người suy đoán rằng chúng có thể là kết quả của một loại vũ khí năng lượng lạ, một xạ trị bí ẩn, hoặc thậm chí là một cuộc khám nghiệm sinh học tàn bạo của sinh vật ngoài hành tinh. Sự mất mát mồm mềm trên mặt Dubinina mà không có máu chảy càng khiến nó trở nên bí ẩn hơn. Trạng thái hoảng loạn bất thường, việc cả nhóm hoảng loạn tột độ, bỏ chạy khỏi lều mà không kịp mặc đồ trong nhiệt độ âm sâu, trong khi không có bất kỳ mối đe dọa rõ ràng nào, như thú dữ hay tuyết lở rõ ràng, gợi ý về một nỗi sợ hãi siêu nhiên, không thể lý giải bằng tâm lý thông thường. Có phải họ đã chứng kiến một điều gì đó kinh hoàng đến mức tâm trí không thể chịu đựng nổi? Phóng xạ trên quần áo. Sự hiện diện của phóng xạ nhẹ trên quần áo một số nạn nhân càng củng cố thêm niềm tin rằng có thể có một thiết bị hoặc phương tiện ngoài hành tinh đã tiếp xúc với họ, hoặc một loại năng lượng nào đó đã được sử dụng. Phóng xạ này không phải là mức độ gây chết người ngay lập tức, nhưng đủ để gây hoài nghi. Đối với những người tin vào UFO, Dyatlov-Pass là một trong những bằng chứng mạnh mẽ nhất về sự can thiệp của người ngoài hành tinh. Một cuộc chạm trán kinh hoàng đã biến một chuyến leo núi bình thường thành một thảm kịch không thể quên. Tuy nhiên, những người hoài nghi lập luận rằng thiếu bằng chứng vật lý trực tiếp về UFO tại hiện trường, và các quả cầu lửa có thể là hiện tượng khí tượng hiếm gặp hoặc tên lửa thử nghiệm của Liên Xô. Và điều này đưa chúng ta đến một giả thuyết âm mưu lớn khác: thí nghiệm quân sự bí mật của Liên Xô. Giả thuyết này cho rằng chính phủ Liên Xô đã tiến hành một cuộc thử nghiệm vũ khí bí mật. Có thể là một loại vũ khí sinh học, vũ khí năng lượng, hoặc thậm chí là vũ khí hạt nhân nhỏ. Trong khu vực Dyatlov-Pass vào đêm đó, khi nhóm leo núi vô tình trở thành nhân chứng, họ đã bị thủ tiêu để giữ bí mật. Những điểm ủng hộ giả thuyết này bao gồm mức độ phóng xạ trên quần áo. Đây là một bằng chứng vật lý đáng chú ý, và nó đã được xác nhận trong báo cáo điều tra gốc. Phóng xạ có thể là tàn dư từ một vụ nổ hoặc thử nghiệm vũ khí. Tính chất chấn thương, vết thương giống như bị lực nén mạnh, không có tác động từ bên ngoài, có thể do sóng xung kích từ một vụ nổ bí mật gây ra. Điều này hoàn toàn phù hợp với các loại vũ khí thử nghiệm. Chính sách che đậy của chính phủ Liên Xô, chính quyền đã nhanh chóng đóng vụ án, niêm phong tài liệu trong nhiều thập kỷ và đưa ra kết luận mơ hồ một lực tự nhiên không thể vượt qua. Sự thiếu minh bạch và việc kiểm soát thông tin chặt chẽ của Liên Xô vào thời điểm đó làm dấy lên nghi ngờ về việc họ muốn che giấu một sự thật nào đó. Các hồ sơ điều tra đã bị giữ kín cho đến tận những năm 1990. Quả cầu lửa và các báo cáo khác, nếu đó là thử nghiệm quân sự, thì các quả cầu lửa mà các nhóm khác nhìn thấy có thể là tên lửa đạn đạo hoặc các thiết bị bay bí mật đang được thử nghiệm. Có những tin đồn về các cuộc thử nghiệm tên lửa tại khu vực Uran vào thời điểm đó. Giả thuyết này tạo ra một bức tranh đáng sợ về quyền lực của chính phủ và sự hy sinh vô nghĩa của những người dân thường. Tuy nhiên, bằng chứng trực tiếp về cuộc thử nghiệm vẫn còn thiếu sót, và việc che đậy cũng có thể được lý giải bằng sự thiếu minh bạch của chế độ Xô Viết nói chung. Cuối cùng, còn có những giả thuyết khác, ít phổ biến hơn nhưng không kém phần rùng rợn, như giả thuyết về sinh vật lạ hoặc Yeti, một phiên bản Nga của người tuyết. Một số người cho rằng một sinh vật to lớn, chưa được biết đến, có thể đã tấn công nhóm, gây ra sự hoảng loạn và những vết thương kỳ lạ. Tuy nhiên, không có dấu vết nào của sinh vật lớn được tìm thấy tại hiện trường, và điều này vẫn nằm hoàn toàn trong lĩnh vực suy đoán. Hoặc giả thuyết về thế lực tâm linh, lời nguyền của núi chết, rằng chính ngọn núi, với cái tên đáng sợ của nó, đã có một sức mạnh bí ẩn nào đó, gây ra nỗi sợ hãi và cái chết cho những kẻ dám xâm phạm. Mặc dù không có bằng chứng khoa học nào, nhưng đối với những người tin vào tâm linh, đây là một khả năng không thể bỏ qua. Dù đã hơn 60 năm trôi qua, dù các nhà khoa học đã cố gắng đưa ra những lời giải thích dựa trên bằng chứng,
Nhưng vụ án Diaz-Lopez vẫn là một bí ẩn không lời giải hoàn chỉnh. Nó giống như một câu đố mà mỗi mảnh ghép lại dẫn đến một câu hỏi mới, khiến chúng ta không ngừng tự hỏi, điều gì đã thực sự xảy ra trên núi chết vào đêm định mệnh đó? Liệu có phải là một tai nạn tự nhiên không may mắn? Hay là một điều gì đó vượt xa tầm hiểu biết của chúng ta? Một thế lực siêu nhiên hoặc một bí mật đen tối đã được che đậy? Những mảnh ghép còn thiếu và sự ám ảnh kéo dài. Chúng ta đã cùng nhau khám phá mọi khía cạnh của sự kiện Diaz-Lopez, từ những bằng chứng rùng rợn đến các giả thuyết khoa học và siêu nhiên. Giờ đây, đã đến lúc chúng ta nhìn lại những mảnh ghép còn thiếu, những câu hỏi không có lời giải đáp. Chính những điều này đã và đang khiến Diaz-Lopez trở thành một trong những bí ẩn ám ảnh nhất lịch sử, một lời nhắc nhở về những điều chưa biết đang tồn tại quanh chúng ta. Phần 4. Những mảnh ghép còn thiếu và sự ám ảnh kéo dài. Chúng ta đã cùng nhau khám phá mọi khía cạnh của sự kiện Diaz-Lopez, từ những bằng chứng rùng rợn đến các giả thuyết khoa học, và cả những suy đoán siêu nhiên đầy bí ẩn. Nhưng dù có bao nhiêu lời giải thích được đưa ra, vẫn còn đó những mảnh ghép không thể khớp vào bức tranh hoàn chỉnh. Chính những điều này đã khiến Diaz-Lopez trở thành một trong những bí ẩn ám ảnh nhất lịch sử. Một câu đố lạnh người mà trí tuệ con người vẫn chưa thể giải đáp. Hãy cùng nhìn lại những chi tiết khiến vụ án này vẫn còn là một dấu hỏi lớn. Đầu tiên là tình trạng lều và dấu chân. Chiếc lều bị rạch nát từ bên trong. Điều đó ám chỉ một mối đe dọa bên trong, hoặc một sự hoảng loạn tột độ đến mức họ không kịp kéo khóa lều, mà phải dùng dao cắt toạc để thoát thân. Nhưng điều kỳ lạ là những dấu chân để lại trên tuyết lại cho thấy nhóm di chuyển chậm rãi, có vẻ có trật tự. Thậm chí còn có dấu chân được cho là của một người đang đi bằng một chân, cho thấy họ không chạy hoảng loạn. Và quan trọng hơn cả, họ hầu như không mang giày dép trong nhiệt độ đóng băng, ước tính từ âm 25 độ C đến âm 30 độ C. Điều gì đủ sức khiến 9 người leo núi kinh nghiệm phải rời lều trong tình trạng đó mà không kịp đi giày hay mang áo ấm? Đây là một mâu thuẫn lớn mà không giả thuyết nào giải thích trọn vẹn. Tại sao họ không quay lại lều, dù chỉ để lấy một chiếc áo khoác? Sự thiếu logic trong hành động của họ là một trong những điểm bí ẩn nhất. Tiếp theo là những vết thương kỳ lạ và ghê rợn. Vết nứt hộp sọ của Nikolai Thibault Brigno, cùng với xương sườn bị gãy của Lyudmila Dubinina và Semyon Zolotaryov, đều được mô tả là do một lực nén cực lớn. Một lực tương đương với một vụ tai nạn xe hơi, nhưng lại không hề có dấu hiệu va đập bên ngoài. Không có bầm tím, không có vết thương xuyên thấu trên da. Điều này gợi ý về một lực tác động từ bên trong, hoặc một loại chấn thương do sóng xung kích mạnh. Nhưng điều kinh hoàng nhất, điều ám ảnh mọi cuộc điều tra, là việc Lyudmila Dubinina bị mất lưỡi, mắt và một phần mô mặt. Không có dấu hiệu máu chảy đáng kể, cho thấy điều này xảy ra sau khi cô đã chết, hay do một tác nhân nào đó đã phân hủy mô mềm một cách nhanh chóng và sạch sẽ. Chi tiết này hoàn toàn nằm ngoài mọi lời giải thích khoa học thông thường về cái chết do hạ thân nhiệt hay chấn thương vật lý. Phải chăng đây là dấu vết của một loại vũ khí nào đó, hay một sinh vật không rõ đã tấn công và xử lý thi thể một cách lạnh lùng? Đây là mảnh ghép khó lý giải nhất, khiến nhiều người phải tìm đến các giả thuyết siêu nhiên. Và rồi, chi tiết về phóng xạ. Sự hiện diện của phóng xạ nhẹ trên quần áo của một số nạn nhân đã gây ra một làn sóng nghi ngờ và suy đoán. Mặc dù mức độ không gây chết người ngay lập tức, nhưng việc tìm thấy phóng xạ trong một khu vực hẻo lánh như vậy là điều bất thường. Các nhà điều tra Liên Xô ban đầu giải thích rằng có thể do quần áo bị nhiễm từ một số thiết bị nào đó trước đó, hoặc do tiếp xúc với uranium tự nhiên trong khu vực. Nhưng liệu có phải là tàn dư của một vụ thử nghiệm quân sự bí mật nào đó, hoặc là dấu vết của một công nghệ vượt xa hiểu biết của con người? Yếu tố phóng xạ này vẫn là một dấu chấm hỏi lớn, khiến cho vụ án mang một màu sắc của âm mưu và thử nghiệm bí mật. Một câu hỏi không ngừng dấy lên, liệu chính phủ có đang che giấu điều gì? Ngoài ra, còn có những hiện tượng ánh sáng kỳ lạ trên bầu trời. Các nhân chứng từ các nhóm leo núi khác trong cùng khu vực đã báo cáo nhìn thấy quả cầu lửa màu cam hoặc ánh sáng lơ lửng trên bầu trời vào đêm sự kiện Diaz-Lopez xảy ra. Thậm chí, một số báo cáo còn nhắc đến việc những ánh sáng này xuất hiện nhiều lần trong khoảng thời gian đó. Những báo cáo này, dù không trực tiếp chứng minh
lại làm dấy lên những câu hỏi về khả năng có sự can thiệp từ bên ngoài. Có phải đó là tên lửa, UFO hay một hiện tượng tự nhiên hiếm gặp khác? Những quả cầu lửa này có mối liên hệ nào với sự hoảng loạn của nhóm Dyatlov không? Chính sự chồng chéo của những chi tiết bất thường này đã tạo nên một bí ẩn mà không có lời giải thích đơn lẻ nào đủ sức bao quát. Vụ án Dyatlov Pass là một lời nhắc nhở rằng thế giới này vẫn còn vô số điều chưa biết. Nó không chỉ là một thảm kịch, mà còn là một câu đố phức tạp. Một bức màn che phủ một sự thật có thể kinh hoàng hơn bất kỳ giả thuyết nào chúng ta có thể tưởng tượng. Trong suốt nhiều thập kỷ, các nhà khoa học, nhà thám hiểm và cả những người đam mê bí ẩn đã không ngừng quay trở lại Dyatlov Pass. Họ tìm kiếm những manh mối mới, phân tích lại những bằng chứng cũ với công nghệ hiện đại hơn. Những giả thuyết mới liên tục xuất hiện, từ những cuộc tấn công của động vật hoang dã cho đến những hiện tượng tự nhiên cực đoan. Mỗi nỗ lực đều chỉ càng đào sâu thêm những câu hỏi, thay vì mang lại một câu trả lời thỏa đáng. Sự kiện này đã đi vào văn hóa đại chúng, trở thành đề tài của nhiều sách, phim ảnh và phim tài liệu. Nó không ngừng ám ảnh chúng ta, bởi vì nó chạm đến nỗi sợ hãi nguyên thủy của con người. Nỗi sợ về những điều không thể giải thích, về sự mong manh của cuộc sống trước những thế lực vô hình. Đối với Paranormal World, sự kiện Dyatlov Pass không chỉ là một vụ án lạnh người. Nó là một biểu tượng của những điều chưa thể giải thích. Một lời mời gọi không ngừng đến với thế giới siêu nhiên. Nó thách thức chúng ta nhìn xa hơn những gì khoa học có thể chứng minh và mở lòng đón nhận những khả năng mà trí óc con người đôi khi khó có thể chấp nhận. Liệu có phải chính bản chất bí ẩn của Dyatlov Pass đã giữ cho câu chuyện này sống mãi? Kết luận và lời kêu gọi. Chúng ta đã cùng nhau khám phá mọi khía cạnh của sự kiện Dyatlov Pass, từ những bằng chứng rùng rợn đến các giả thuyết khoa học và siêu nhiên, và cả những mảnh ghép không thể khớp. Giờ đây, đã đến lúc tổng hợp lại những gì đã biết và cùng nhau suy ngẫm về một trong những bí ẩn lớn nhất của nhân loại. Liệu bí ẩn này có bao giờ được làm sáng tỏ hoàn toàn, hay nó sẽ mãi mãi là một dấu hỏi lớn ám ảnh lịch sử? Phần 5. Kết luận và lời kêu gọi bí ẩn có lời giải. Chúng ta đã cùng nhau trải qua một hành trình dài và đầy rùng rợn, từ những bước chân lạc quan đầu tiên của Igor Dyatlov và nhóm của anh ấy, xuyên qua màn đêm lạnh giá trên núi chết Kholatsia, cho đến những phát hiện kinh hoàng và ám ảnh. Chúng ta đã phân tích những giả thuyết khoa học, từ tuyết lở, sóng hạ âm, cho đến hạ thân nhiệt. Tất cả đều cố gắng đưa ra một lời giải thích hợp lý. Nhưng rồi, chúng ta lại đắm chìm vào thế giới của những suy đoán táo bạo hơn, những giả thuyết siêu nhiên và âm mưu, nơi UFO, thí nghiệm quân sự bí mật, hay thậm chí là những sinh vật huyền bí được nhắc đến. Vậy, sau tất cả những bằng chứng, những lập luận và những câu chuyện được kể lại, đâu là lời giải đáp cuối cùng cho sự kiện Dyatlov Pass? Liệu đó có phải là một thảm kịch do thiên nhiên gây ra, một vụ tuyết lở bất ngờ, hay một hiện tượng khí tượng cực đoan đã khiến họ mất phương hướng và tử vong vì giá rét? Hay, như rất nhiều người tin tưởng, đây là bằng chứng không thể chối cãi về một cuộc chạm trán với UFO, một thí nghiệm quân sự bí mật bị che đậy, hay một thế lực siêu nhiên nào đó nằm ngoài tầm hiểu biết của con người? Cho đến ngày nay, bí ẩn Dyatlov Pass vẫn chưa có lời giải đáp chính thức và được chấp nhận rộng rãi bởi tất cả mọi người. Các nhà điều tra vẫn đang tiếp tục nghiên cứu, các nhà khoa học vẫn đang cố gắng phân tích từng mảnh bằng chứng, từng dấu vết còn sót lại. Có thể, một ngày nào đó trong tương lai không xa, một bằng chứng không thể chối cãi sẽ xuất hiện, một manh mối quyết định để vén màn bí mật đã ám ảnh chúng ta suốt hơn 6 thập kỷ. Nhưng dù cho sự thật cuối cùng là gì, Dyatlov Pass vẫn là một lời nhắc nhở mạnh mẽ về sự mong manh của con người trước vũ trụ rộng lớn và cả trước những bí ẩn chưa được khám phá ngay trên hành tinh của chúng ta. Nó cũng là minh chứng cho thấy rằng, ngay cả trong thời đại công nghệ phát triển vượt bậc, vẫn còn vô vàn điều chưa biết, vô vàn hiện tượng nằm ngoài tầm hiểu biết hiện tại của con người. Đối với Paranormal World, Dyatlov Pass không chỉ là một sự kiện lịch sử đau lòng, nó là một cánh cửa mở ra thế giới của những điều kỳ bí, những khả năng không tưởng và những câu hỏi không ngừng thách thức trí tò mò của chúng ta. Vậy còn bạn, sau khi cùng chúng tôi khám phá câu chuyện này, bạn tin vào giả thuyết nào? Liệu bạn có thấy một lời giải thích khoa học hợp lý, hay bạn cảm nhận được một điều gì đó siêu nhiên, một dấu vết của người ngoài hành tinh, hoặc một âm mưu được che đậy trong sự kiện chấn động này? Hãy chia sẻ suy nghĩ và giả thuyết của bạn trong phần bình luận bên dưới. Chúng tôi luôn mong muốn được lắng nghe những ý kiến và những câu chuyện của bạn.
Đừng quên like video này nếu bạn thấy nó thú vị và hấp dẫn. Và đặc biệt, hãy đăng ký kênh Paranormal World Thế giới siêu nhiên để không bỏ lỡ những câu chuyện bí ẩn và những khám phá đầy kịch tính tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình khám phá bí ẩn The Atlok Path. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo, nơi những điều chưa được giải đáp vẫn đang chờ đợi.